Xin chào quý khán thính giả đã đến với kênh Champa Life News, nơi cập nhật tin tức mới nhất trong ngày. Hơn một tháng trở lại đây, vụ việc Hồng Đăng và Hồ Hoài Anh bị cáo buộc cưỡng hiếp cô gái 17 tuổi người Anh ở Tây Ban Nha là tâm điểm chú ý của cư dân mạng. Sau thời gian phải ở lại nước bạn để phục vụ điều tra, chiều ngày 7 tháng 8, ông Tạ Quang Đông, Thứ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch cho biết hai nghệ sĩ đã về Việt Nam an toàn. Sau khi về nước, mọi động thái của Hồng Đăng và Hồ Hoài Anh đều được cộng đồng mạng chú ý. Nhiều ngày sau khi về nước, phía Hồ Hoài Anh vẫn không hề có động thái nào. Mặc dù được Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam yêu cầu trình diện vào ngày 15 tháng 8, song trên mạng xã hội cả Hồ Hoài Anh và vợ vẫn chưa có bất kỳ phản ứng nào. Trước đó, ngày 1 tháng 7, Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam đã họp và gửi biên bản về Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, cơ quan chủ quản của học viện. Trong biên bản này, lãnh đạo học viện thống nhất tạm đình chỉ mọi công tác của giảng viên Hồ Hoài Anh tại học viện trong quá trình xác minh vụ việc. Hồ Hoài Anh đang là giảng viên cơ hữu tại khoa nhạc cụ truyền thống. Ngay sau vụ lùm xùm xảy ra tại Tây Ban Nha, học viện đã xác minh làm rõ việc Hồ Hoài Anh tự ý đi nước ngoài trong thời gian học viện đang trong giai đoạn chuẩn bị tuyển sinh mà không báo cáo và xin phép ban lãnh đạo khoa nhạc cụ truyền thống cũng như lãnh đạo học viện. Phó giáo sư Tạ Quang Đông, Thứ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch nói rằng Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội đủ thẩm quyền để xử lý vụ việc liên quan hai nghệ sĩ Hồng Đăng và Hồ Hoài Anh. Sau khi giải trình với đơn vị công tác sẽ giải trình với Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội. Bộ Ngoại giao cũng thông tin hai nghệ sĩ Hồng Đăng và Hồ Hoài Anh sau khi được trả hộ chiếu đã về nước, quá trình điều tra vẫn tiếp tục được tiến hành. Ngay sau khi về nước, Hồng Đăng xuất hiện trước công chúng khi cùng vợ xuất hiện tại quán cà phê. Hồ Hoài Anh vẫn khá kín tiếng. Trên trang Facebook cá nhân, bài đăng gần nhất Hồ Hoài Anh đăng tải là vào ngày 24 tháng 6, cũng là thời điểm nam nghệ sĩ đang ở Tây Ban Nha và vướng vào bê bối chấn động. Trong khi bài đăng gần nhất của Lưu Hương Giang là vào ngày 30 tháng 6. Kể từ khi xảy ra bê bối của chồng đến nay, Lưu Hương Giang dường như lặn mất tăm khỏi mạng xã hội cũng như các phương tiện truyền thông. Khác với vợ, Hồng Đăng vẫn sử dụng mạng xã hội và cập nhật về tình hình kinh doanh. Ông Lê Anh Tuấn, Giám đốc Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam trả lời phóng viên Dân trí, phía học viện đã giao cho bộ phận tổ chức, khoa âm nhạc truyền thống liên lạc với Hồ Hoài Anh và đang chờ báo cáo. Hiện tại, phía Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam chưa thể đưa ra kết luận hay hình thức kỷ luật nào với Hồ Hoài Anh. Hồ Hoài Anh phải lên cơ quan để làm giải trình về vụ việc vừa qua. Học viện sẽ tiến hành họp hội đồng kỷ luật dự kiến trong tháng 8, sau đó mới có kết luận chính thức, ông Tuấn nói. Giới nghệ sĩ do đặc trưng nghề nghiệp, họ thường ít quan tâm đến quy định của nhà nước, việc này diễn ra khá phổ biến. Câu chuyện vừa rồi xảy ra giữa hai nghệ sĩ Hồ Hoài Anh, Hồng Đăng là một tín hiệu chỉ báo cho thấy nó xảy ra phổ biến, và đó là lý do tại sao chúng ta cần phải tăng cường nhận thức, ý thức trách nhiệm của người nghệ sĩ. Phó giáo sư Bùi Hoài Sơn, Ủy viên Thường trực Ủy ban Văn hóa, Giáo dục của Quốc hội trò chuyện với phóng viên Tiền Phong quanh vụ việc liên quan đến nhạc sĩ Hồ Hoài Anh và diễn viên Hồng Đăng. Sai phạm đến đâu xử lý đến đó. Cho dù nghệ sĩ có là người nổi tiếng đến mấy, hay tầm quan trọng của họ lớn đến mấy với một cơ quan đơn vị, thậm chí họ là vai chính, nghệ sĩ chính trong một nhà hát, trong một ngôi trường, thì sai phạm đến đâu vẫn phải xử lý đến đó. Câu chuyện thượng tôn pháp luật rất quan trọng, đặc biệt trong bối cảnh xã hội ngày hôm nay, khi vị trí, vai trò cũng như sức ảnh hưởng của nghệ sĩ đối với xã hội khá lớn, nếu không xử lý nghiêm sẽ ảnh hưởng tiêu cực và gây ra nhiều hệ lụy khác, ông nói thêm. Chương trình của chúng tôi đến nay đã hết, quý vị nhớ like, share và nhấn nút đăng ký kênh để nhận video mới nhé. Xin cảm ơn.